Chào mừng bạn đến với thế giới bí ẩn của chiếc máy hút bụi lạch cạch nằm trong góc nhà nhé. Bạn có bao giờ tự hỏi làm thế nào mà cái hộp nhựa ồn ào này lại có thể nuốt chửng mọi thứ rác rưởi trên sàn một cách thần kỳ chưa nhỉ? Nhìn bề ngoài thì nó chỉ là một con quái vật tham ăn chuyên gào thét mỗi khi được cắm điện vào. Nhưng thực tế bên trong lớp vỏ nhựa bóng loáng ấy là cả một cuộc chiến khốc liệt giữa các phân tử khí nhỏ bé để giành lấy sự cân bằng tuyệt vời. Hôm nay Tori và chú nhộng Tito thông thái sẽ cùng chúng ta mổ xẻ cơ chế hoạt động siêu đẳng của máy hút bụi. Chúng ta sẽ đi từ áp suất không khí kỳ diệu đến những bí kíp bảo trì màng lọc giúp máy luôn khỏe mạnh như một lực sĩ thực thụ. Hãy tưởng tượng không khí xung quanh chúng ta giống như một đại dương khổng lồ và vô hình đang đè nặng lên mọi thứ. Áp suất khí quyển bình thường luôn cố gắng lấp đầy mọi khoảng trống mà nó nhìn thấy để tạo ra trạng thái cân bằng ổn định cho môi trường sống. Khi bạn nhấn nút khởi động thì động cơ điện bên trong máy sẽ bắt đầu quay với tốc độ cực kỳ chóng mặt. Cánh quạt gắn trên trục động cơ sẽ chém vào không khí và đẩy chúng ra khỏi máy thông qua một khe hở được thiết kế đặc biệt ở phía sau. Việc đẩy không khí ra ngoài vô tình tạo ra một vùng không gian cực kỳ loãng bên trong thân máy hút bụi thân yêu. Tại đây thì mật độ các phân tử khí bỗng nhiên trở nên cực thấp và chúng ta gọi đó là một vùng có áp suất không khí thấp hơn. Lúc này thì bầu khí quyển bên ngoài sẽ làm nhiệm vụ của một người hàng xóm nhiệt tình nhưng hơi quá đà. Nó lập tức đẩy dòng không khí tràn vào máy để lấp đầy khoảng trống đó và tạo ra lực đẩy mà chúng ta thường nhầm tưởng là lực hút đấy. Đúng vậy bạn, không hề nghe nhầm đâu vì thực chất máy hút bụi không hề có cái tay nào để kéo rác cả. Nó chỉ đơn giản là tạo ra sự chênh lệch áp suất rồi để thiên nhiên tự động làm công việc nặng nhọc là đẩy mọi thứ vào trong thôi. Bụi bẩn và rác vụn sẽ bị cuốn theo dòng khí cuồn cuộn đó để bắt đầu một chuyến hành trình không khí ngồi vào bên trong. Chúng chui qua và hút dài ngọt ngào rồi lao thẳng vào bộ phận xử lý trung tâm nơi những điều thú vị đang chờ đợi chúng. Ở những chiếc máy hút bụi công nghệ lốc xoáy hiện đại thì dòng khí sẽ được dẫn đi theo một đường cong cực gắt. Điều này tạo ra lực ly tâm mạnh mẽ khiến các hạt bụi nặng nề bị văng ra khỏi dòng khí và va đập vào thành bình chứa. Những hạt bụi sau khi mất đà sẽ rơi xuống đáy bình và nằm yên ở đó chờ ngày được giải phóng ra bãi rác. Trong khi đó thì dòng khí sạch hơn một chút vẫn tiếp tục hành trình đi xuyên qua các lớp màng lọc để loại bỏ nốt kẻ thù. Màng lọc giống như những người gác cổng tận tụy và vô cùng khó tính trong một lâu đài kín cổng cao tường. Chúng có nhiệm vụ bắt giữ những hạt bụi siêu nhỏ mà mắt thường chúng ta không thể nhìn thấy để bảo vệ sức khỏe cho cả gia đình bạn. Nổi tiếng nhất trong số đó chính là màng lọc HEPA huyền thoại với khả năng ngăn chặn đến 99,97% các hạt bụi li ti. Đây chính là tấm khiên bảo vệ cuối cùng trước khi không khí được trả lại cho căn phòng của bạn. Cơ chế đầu tiên là chặn đứng trực tiếp khi những hạt bụi có kích thước tương đối lớn sẽ đâm sầm vào các sợi lọc dày đặc. Chúng không thể len lỏi qua các khe hở hẹp và bị dính chặt lại đó như những kẻ trộm bị mắc vào lưới nhện vậy. Cơ chế thứ hai gọi là va chạm quán tính dành cho những hạt bụi có cân nặng hơn một chút nhưng đang bay nhanh. Do không kịp bẻ lái theo dòng khí nên chúng sẽ lao thẳng vào các sợi lọc và bị tóm gọn ngay lập tức mà không kịp phản kháng. Cuối cùng là cơ chế khuếch tán kỳ lạ dành cho những hạt bụi siêu tí hon bay theo đường rích rác ngẫu nhiên. Vì bay quá hỗn loạn nên chúng cuối cùng cũng sẽ va chạm với các sợi lọc và bị giữ lại mãi mãi trong mê cung trắng xóa ấy thôi. Sau khi vượt qua tất cả các thử thách khắc nghiệt đó thì luồng khí bây giờ đã cực kỳ sạch sẽ và an toàn. Nó được thổi ra ngoài máy để tiếp tục hành trình làm mát căn phòng mà không mang theo bất kỳ mầm bệnh hay bụi bẩn đáng ghét nào. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn lười biếng và không bao giờ thèm vệ sinh màng lọc định kỳ nhỉ? Lúc đó thì những người gác cổng sẽ bị quá tải bởi đống rác thải và khiến luồng khí không thể lưu thông được nữa dẫn đến nhiều hệ lụy xấu. Khi không khí không thể đi qua để làm mát thì động cơ sẽ nóng lên như một cái lò bánh mì đang hoạt động hết công suất. Lực hút của máy sẽ giảm đi đáng kể và tiếng ồn thì lại tăng lên khiến bạn cảm thấy vô cùng nhức đầu. Bí kíp đầu tiên để cứu vãn tình hình chính là hãy thường xuyên kiểm tra túi lọc hoặc hộp chứa bụi của máy nhé. Đừng đợi đến khi nó đầy ứ hự rồi mới đổ vì điều này sẽ gây áp lực rất lớn lên hệ thống vận hành của máy. Tiếp theo bạn hãy tháo màng lọc thô ra và rửa sạch bằng nước lạnh nếu nhà sản xuất cho phép làm điều đó. Hãy nhớ là phải để nó khô hoàn toàn dưới ánh nắng hoặc gió trước khi lắp lại vào máy để tránh ẩm mốc gây mùi hôi. Đối với màng lọc HEPA thì bạn cần kiểm tra xem nó có bị rách hay quá bẩn không để kịp thời thay thế cái mới nhé. Đừng cố quá vì một màng lọc HEPA hỏng sẽ khiến bụi bị bay ngược trở lại không khí và gây hại cho phổi. Đừng quên kiểm tra phần bàn chải xoay ở dưới gầm máy vì đây là nơi trú ngụ lý tưởng của tóc và các sợi chỉ. Nếu bị cuốn quá chặt thì bàn chải sẽ không thể xoay được và làm hỏng cả dây đai chuyển động của máy đấy. Nếu máy vẫn không hút mạnh thì có thể đã có một vật cản lớn nào đó đang bị mắc kẹt bên trong ống dẫn khí. Hãy dùng một chiếc que dài hoặc dây thép để thông tắc một cách nhẹ nhàng và trả lại sự thông thoáng cho chiếc quàng hút. Bạn có biết rằng công suất điện lớn không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với việc máy sẽ hút cực khỏe không?
Chỉ số thực sự quan trọng là AirWatch vì nó đo lường được hiệu quả của dòng khí lưu thông thực tế thay vì chỉ là lượng điện tiêu thụ. Một chiếc máy thiết kế thông minh với đường ống khí động học sẽ tiết kiệm điện hơn nhưng lại mang lại hiệu quả làm sạch vượt trội hơn nhiều. Đó chính là lý do tại sao các hãng công nghệ luôn nỗ lực tối ưu hóa luồng khí bên trong thân máy. Nếu bạn ghét tiếng ồn thì hãy chọn những loại máy có lớp cách âm tốt hoặc sử dụng các chế độ hút nhẹ nhàng khi không cần thiết. Đôi khi việc vệ sinh màng lọc cũng là một cách hiệu quả để giúp máy chạy êm ái và bớt gào thét hơn. Bụi mịn không chỉ làm bẩn nhà mà còn có thể xâm nhập sâu vào hệ hô hấp và gây ra nhiều vấn đề về sức khỏe lâu dài. Một hệ thống lọc tốt sẽ giúp giữ cho lá phổi của bạn luôn được hít thở bầu không khí trong lành nhất có thể. Hiện nay chúng ta có hai sự lựa chọn phổ biến là máy hút bụi có dây truyền thống và máy không dây cầm tay cực kỳ linh hoạt. Mỗi loại đều có những ưu và nhược điểm riêng phù hợp với diện tích và nhu cầu dọn dẹp của mỗi gia đình. Các dòng máy cao cấp còn được trang bị cảm biến thông minh để tự động điều chỉnh lực hút dựa trên lượng bụi thực tế trên sàn. Điều này không chỉ giúp tiết kiệm pin mà còn đảm bảo mọi ngóc ngách đều được làm sạch một cách tối ưu nhất. Và tất nhiên không thể không nhắc đến những chú robot hút bụi tròn trịa đang âm thầm làm việc khi bạn vắng nhà. Chúng là minh chứng tuyệt vời cho việc áp suất không khí đã được thu nhỏ lại để phục vụ cuộc sống tiện nghi của con người chúng ta. Tuy nhiên thì robot cũng có những giới hạn nhất định như không thể leo cầu thang hay dễ bị mắc kẹt vào thảm dày. Vì vậy bạn vẫn cần đến sự hỗ trợ của những chiếc máy cầm tay cho những vị trí khó nhằn hoặc khi cần dọn dẹp cấp tốc. Một sai lầm cực kỳ tai hại mà bạn cần tránh xa đó là dùng máy hút bụi khô để hút nước đổ trên sàn nhé. Nước sẽ xâm nhập vào động cơ điện và gây ra hiện tượng chập cháy hoặc hư hỏng vĩnh viễn chiếc máy của bạn ngay lập tức. Bạn cũng đừng nên dùng máy để hút những vật sắc nhọn như mảnh kính vỡ hoặc đinh vít vì chúng có thể làm rách túi lọc hoặc ống dẫn. Hãy dùng chổi và xẻng hốt rác truyền thống cho những trường hợp này để đảm bảo an toàn cho chiếc máy. Trong tương lai thì máy hút bụi sẽ ngày càng thông minh hơn với khả năng tự giặt rẻ và thậm chí là tự đổ rác hoàn toàn. Áp suất không khí vẫn sẽ là trái tim của mọi thiết bị nhưng sẽ được vận hành một cách êm ái và hiệu quả hơn. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá xong hành trình thú vị của những hạt bụi và sức mạnh của áp suất không khí rồi. Hãy dành chút thời gian chăm sóc chiếc máy hút bụi của bạn để nó luôn là người bạn đồng hành tin cậy trong việc giữ nhà sạch. Khoa học không ở đâu xa mà nó nằm ngay trong những vật dụng bình thường nhất mà chúng ta sử dụng hàng ngày trong chính căn nhà của mình. Hiểu biết thêm một chút về chúng sẽ giúp cuộc sống của bạn trở nên dễ dàng và thú vị hơn rất nhiều đấy. Đừng quên nhấn like và theo dõi kênh kiến thức để không bỏ lỡ những hành trình khám phá khoa học đầy hài hước và bổ ích cùng Cory và Tito nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo với nhiều điều bất ngờ thú vị đang chờ đón.